Hana mến chào cô bác, anh chị và các bạn. Hôm nay, Hana xin mời cô bác, anh chị và các bạn cùng vào bếp. Mình sẽ làm món bánh dâu chéo quẩy vô cùng đơn giản. Cô bác, anh chị và các bạn sẽ dễ dàng thành công với cách làm này ngay lần đầu tiên. Vỏ bánh thì giòn, bên trong thì xốp, rỗng ruột. Và Hana chia sẻ thêm kinh nghiệm của Hana làm sao cho bánh luôn phồng to, rỗng ruột bên trong. Bây giờ, Hana mời cô bác, anh chị và các bạn cùng làm với Hana nhé. Trước tiên, mình sẽ lấy một cái tô lớn, cho vào tô một cái trứng gà. Tiếp tục thêm vào 140ml nước, 1/2 muỗng cà phê muối và 1 muỗng cà phê đường. Cô bác, anh chị và các bạn không thích bỏ đường, mình có thể bỏ qua cũng được. Sau đó mình sẽ trộn đều lên. Tiếp tục thêm vào 1,5 muỗng canh dầu ăn và mình cũng trộn đều cho hỗn hợp thật là hòa quyện. Sau khi trộn đều các chất lỏng thì mình sẽ rây bột vào. Phần bột Hana sử dụng là 300g bột mì đa dụng, 2g muối nở baking soda, 6g bột nở baking powder, mình sẽ dùng một cái phới dẹp để trộn đều tất cả các nguyên liệu này thành một khối. Sau đó nhồi sơ khoảng 1 phút nữa. Sau 1 phút, mình sẽ bọc kín khối bột này lại và để cho bột nghỉ 20 phút. Sau 20 phút, mình sẽ quét dầu lên mặt bàn để chống dính. Sau đó mình sẽ đặt khối bột lên. Mình không cần phải nhồi bột. Cô bác, anh chị và các bạn chỉ cần dùng tay ấn xẹp bọt khí bên trong, gấp bột lại làm ba theo chiều ngang và chiều dọc là được. Sau khi làm xong, mình sẽ đậy khối bột lại, tiếp tục để bột nghỉ 20 phút. Sau 20 phút, mình sẽ tiếp tục lặp lại thêm 2 lần nữa giống như vậy. Trong lúc chờ bột nghỉ thì cô bác, anh chị và các bạn có thể làm những công việc khác. Mình chỉ cần cài sẵn đồng hồ hẹn giờ là được. Vì thời gian nghỉ bột hơi lâu, nhưng mà thời gian làm thì rất là mau.
Lần thứ 3, khi gập bột xong, mình cũng để cho bột nghỉ 20 phút. Sau 20 phút, ấn xẹp bọt khí bên trong, dàn đều khối bột ra và cuộn tròn bột lại. Sau khi cuộn tròn bột xong thì mình sẽ bọc kín khối bột lại, sau đó để bên ngoài ở nhiệt độ phòng ít nhất là 4 tiếng hoặc là cho vào tủ lạnh qua đêm. Theo cảm nhận của Hana thì bột để bên ngoài 4 tiếng, thành phẩm ăn sẽ ngon hơn là để qua đêm trong tủ lạnh. Sau 4 tiếng thì mình sẽ bắt đầu chia bột để chiên bánh. Lần này cô bác anh chị và các bạn không dùng dầu ăn để chống dính mà mình sẽ dùng bột. Phần bột áo phía dưới, cô bác anh chị và các bạn nhớ để dày một xíu để tránh một chút mình lấy bột lên bị dính. Mình sẽ kéo dài khối bột này ra khoảng 60 cm. Để bánh phồng to và rỗng ruột thì theo kinh nghiệm của Hana, khi cán bột mình sẽ cán dày 1 cm. Nếu mình cán nhỏ hơn, lúc mình kéo bột chiên, bột sẽ không phồng to. Nếu mà mình cán dày hơn thì khi mình kéo ra, bột sẽ bị dày. Phần ruột bên trong sẽ bị đặc, không được mềm xốp. Phần áo bột bên trên, cô bác anh chị và các bạn chỉ cần áo một lớp mỏng sao cho mình cán không bị dính là được. Và chia bột có chiều ngang khoảng 3 cm. Thêm một bước nhỏ để giúp cho bánh khi chiên có được hình dáng đẹp hơn. Khi chia bột xong, cô bác anh chị và các bạn nhớ rải thêm một ít bột khô giữa hai bên đường cắt. Mình đừng rải bột vô phần giữa, vì phần giữa một chút mình dán hai phần bột lại với nhau. Mình sẽ dùng đũa nhúng nước, sau đó quét lên phần chánh giữa của miếng bột. Cô bác anh chị và các bạn nhớ quét xen kẽ, một miếng quét và một miếng bỏ. Và bây giờ mình sẽ dùng miếng bột không có quét nước, đặt úp lên miếng bột có quét nước. Mặt úp mặt, mình làm như vậy khi chiên hai miếng bột không bị tách rời nhau. Và cuối cùng mình sẽ dùng một chiếc đũa khác, áo một lớp bột chống dính bên ngoài, ấn vào chánh giữa hai miếng bột để kết dính chúng lại với nhau. Cô bác anh chị và các bạn có thể nhìn thấy, nhờ mình áo một lớp bột giữa hai đường cắt, khi mình ghép chúng lại với nhau, phần này không bị dính lại, một chút mình chiên bánh tạo hình sẽ đẹp hơn. Trong khi tạo hình bánh, cô bác anh chị và các bạn nhớ bắt sẵn một chảo dầu. Nhiệt độ dầu chiên bánh lý tưởng nhất để bánh phồng to và rỗng ruột là ở nhiệt độ 170 tới 180 độ C. Hoặc nếu không có nhiệt kế, cô bác anh chị và các bạn cho một ít bột vào. Nếu bột nổi lên lập tức
là dầu đã đạt. Mình sẽ lấy một phần bột, kéo dài ra một xíu, sau đó thả từ từ vào chảo dầu, lật đều hai bên. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ, khi mình bắt đầu chiên thì mình sẽ đảo liên tục cho tới khi bột nở hết cỡ, không còn nở nữa thì mình mới bắt đầu chiên từ từ cho tới khi bánh vàng. Khi bánh đã nở hết cỡ, lúc này nếu mà cô bác, anh chị và các bạn muốn cho thêm một cái bánh khác vào thì mình sẽ cho vào giai đoạn này. Trong khi chiên, thỉnh thoảng cô bác, anh chị và các bạn nhớ kiểm tra nhiệt độ dầu lại. Vì nếu mà mình chiên lâu quá, nhiệt độ dầu xuống, phần bánh sau này sẽ không được nở giống như phần bánh lúc đầu. Và để chiên bánh phồng to ngon hơn thì cô bác, anh chị và các bạn cũng nhớ để ý cái chảo. Vì nếu cô bác, anh chị và các bạn sử dụng chảo nhỏ mà mình chiên nhiều cái thì phần bánh không có đủ chỗ để nó nở, bánh cũng sẽ không phồng to. Vậy là chỉ cần bỏ ra một ít thời gian và để ý kỹ những gì Hana chia sẻ, cô bác, anh chị và các bạn sẽ dễ dàng thành công món dâu chéo quẩy này. Vỏ bánh thì rất là giòn, bên trong mềm xốp rỗng ruột. Hy vọng cô bác, anh chị và các bạn sẽ thích cách làm này. Nếu thích, nhớ đăng ký ủng hộ kênh của Hana nhé. Hana cảm ơn. Mỗi tuần, Hana sẽ chia sẻ món ăn vào thứ Ba và thứ Sáu. Cô bác, anh chị và các bạn nhớ xem ủng hộ Hana nhé. Hana cảm ơn cô bác, anh chị và các bạn rất nhiều. Hana kính chúc cô bác, anh chị và các bạn cuối tuần vui vẻ bên người thân và gia đình của mình.